Thơ Tố Hữu. Bài Em Lượm tức Chú Bé Liên Lạc. Diễn đọc Bùi Thị Nguyệt. Tôi đọc trên nền nhạc guitar của nghệ sĩ Văn Vượng. Bài Khúc Hát Người Mẹ Trẻ, sáng tác của nhạc sĩ Phạm Tuyên. Ngày Huế đổ máu, chú Hà Nội về, tình cờ chú cháu gặp nhau hàng bè. Chú bé loắt choắt, cái xác xinh xinh, cái chân thoăn thoắt, cái đầu nghênh nghênh, ca lô đội lệch, mồm huýt sáo vang, như con chim chích nhảy trên đường vàng. Cháu đi liên lạc vui lắm chú à, ở đồn mang cá thích hơn ở nhà. Cháu cười híp mí, má đỏ bổ quân, thôi chào đồng chí. Cháu đi xa dần, cháu đi đường cháu, chú lên đường ra. Đến nay tháng 6, chợt nghe tin nhà ra thế, lượm ơi. Một hôm nào đó, như bao hôm nào, chú đồng chí nhỏ bỏ thư vào bao, vụt qua mặt trận, đạn bay vèo vèo, thư đề thượng khẩn, sợ chi hiểm nghèo. Đường quê vắng vẻ, lúa chỗ đồng đồng, ca lô chú bé nhấp nhô trên đồng. Bỗng lòe chớp đỏ, thôi rồi lượm ơi, chú đồng chí nhỏ một dòng máu tươi. Cháu nằm trên lúa, tay nắm chặt bông, lúa thơm mùi sữa, hồn bay giữa đồng. Lượm ơi, còn không? Chú bé loắt choắt, cái xác xinh xinh, cái chân thoăn thoắt, cái đầu nghênh nghênh, ca lô đội lệch, mồm huýt sáo vang, như con chim chích nhảy trên đường vàng. Năm 1949, nhà thơ Tố Hữu.